xuống đây, nhanh lên, không có nhõng nhẽo. Đây mẹ thương, nhanh lên, nghe không? Nó đang gình đó mọi người, nó đang gình cái con chim bay vòng vòng ở đây là nó gình. Đi ngủ đi, tới giờ ngủ rồi Mén ơi. Chí Mén. Đi vô đây mẹ cho đi ngủ nè. Nhanh lên. Nhanh, dạ. Nhanh lên con. Nhanh lên. Mẹ nói Mén nghe không? Nhanh lên. Dễ thương không? My beautiful cat. Coi cái mặt nó kìa nè. Cãi bỏ mẹ nha. Chạy theo con mẹ mệt quá. Nó quay không cái nó quay. Ở bên Thái Lan á, đi ngang mấy cái chùa mà cái chỗ mà nó có cái lò thiêu á mọi người. Ở lò thiêu thì người ta có cái chỗ để mà làm đám tang á, người ta để cái bảng chụp hình con mèo đen giống vậy nè, người ta để thêm cái dấu S nè, tức là mấy cái con này là không có được đi vòng vòng ngay chỗ cái nhà xác á mọi người. ghê chưa. Để vậy bà này có cặp mắt rất là ghê tởm luôn á, hung dữ lắm luôn á. Cặp mắt, đưa cặp mắt ra coi, đưa cặp mắt ra. Coi cái tướng nằm sấp là thấy ghét không? Cái lùng tịch nè, cái chân có chút xíu. Chứ Mén lùng ơi, chứ Mén lùng. Mén lùng ơi, Mén lùng. Kêu Mén lùng ơi, Mén lùng ơi. Mén lùng ơi. Peter, chứ Mén có nhớ Peter không hả? They ask you. New infection rate on par with the daily reports from the past 2 weeks. There's also been an entry ban extended to cover foreign travellers coming from Bangladesh, Pakistan and Nepal, on top of the entry ban on travellers from India imposed last week. On the vaccine front, there are now 1.9 million people in Thailand vaccinated. Let's check out today's other main news stories. Once the COVID-19 outbreak is under control, Thailand will reinitiate travel bubble discussions with countries such as Vietnam, Singapore, Laos and Malaysia. Travel bubbles could start as soon as October if the daily COVID-19 count stabilises or significantly decreases by the end of this month. Thailand's Tourism and Sports Minister, like just about everyone else, is calling for an acceleration of Thailand's vaccine rollout. He said that Thailand must achieve herd immunity by the fourth quarter this year. He also said that it's vital that the country get the current outbreak under control to regain international confidence. Previous talks of travel bubbles have been short-lived up to date, but both the Thai government and the hospitality industry are desperate to get some form of tourism underway at some stage soon. Police in northern Thailand have arrested 3 senior journalists who had fled from Myanmar due to orders from the military junta to stop reporting the current situation in the country. The journalists, along with 2 associates, were arrested yesterday in Chiang Mai for allegedly illegally entering Thailand. Police were doing a random search. More than 750 people have been killed by security forces since the February coup, and the country continues to suffer from almost daily clashes with ethnic armies who mostly support the anti-coup movement. The Foreign Correspondents Club of Thailand has released a statement calling on Thai authorities to release the journalists and offer them protection in Thailand. The statement reads, these 5 individuals would face certain arrest and persecution, if not worse, for their work and association with the DVB, and under no circumstances should they be deported back to Myanmar. Rather, the Democratic Voice of Burma journalists and their associates should be released from detention. The Foreign Correspondents Club says more than 70 journalists
have been arrested since February. For their part, the Thai government says they're seeking a humanitarian solution. Thai officials say expats living in Thailand will be included in the government's mass COVID-19 vaccination plan. Exactly when that will be is still up in the air, with foreign embassies in Thailand clearly stating that they will not assist with providing citizens living overseas with COVID-19 vaccines to citizens living in Thailand. A COVID-19 vaccine task force of Democrats Abroad Thailand members, as well as those from American organisations based in Thailand, is calling on the US government to deliver vaccines to their citizens. They say Americans who live abroad need to be vaccinated for the same reasons that Americans who live in the United States need to be vaccinated, because it's the only way to stop COVID-19. For the vast majority of Americans in Thailand, flying back to the US is the only way to get vaccinated at the moment. The US Embassy in Bangkok, like most of the other foreign embassies, says vaccines will not be provided for their citizens living overseas. On that note, expats in Phuket who have a valid work permit that was issued in Phuket can now register for a state COVID-19 vaccine. The registration must be under the company name, and expats are told to have the company's human resources staff assist with the registration process. From today, our Tiger HR team are going through the process today and keep you informed how that goes. The latest findings from a research. Mọi người coi mèo của em này nha, mỗi lần mà em đi chợ là nó chạy theo nè, coi coi nhõng nhẽo nè, coi mẹ đi nè. Bye bye bye. Đi không? Đi không? Đi, mẹ không có ẩm đâu. Đi từ đây nhanh lên. Bye bye. Đó, chạy theo. Đấy, mẹ đi. Kinh ghê chưa? Đi, mẹ đi tiếp. Đi theo chi? Ở nhà đi. Đây là mẹ của chị Mén nha cả nhà. Chị Mén ra đây coi mẹ nè con. Mẹ của con kìa đó. Mà sao không chịu, hình như khi mà nó lớn lên rồi mọi người, nó không còn thương giống như hồi lúc còn nhỏ nữa. Đi hả? Chờ mẹ hả? Ok đi. Thôi Mén ở nhà đi, mẹ đi chợ. Bye bye Mén nha. Bye bye chị Mén nha. Ở đó đi nha con. Chờ mẹ nãy giờ đúng không? Đi về không? Bây giờ con có vô nhà không? Đi không? Đi. Đi về. Giỏi quá ta. Mọi người thấy không? Nhìn nó vậy chứ nó rất là dễ thương, nó giống như con chó vậy. Nó quấn quýt mình giống như con chó vậy. Nãy giờ mẹ đi chợ. Mẹ đi mua tỏi về mẹ làm cơm chiên cho chị Kim. Bây giờ Mén về với mẹ không? Đi Mén ơi. Mén. Nó chạy thấy thương lắm. Nó ngồi nó đợi ở nhà cả nhà. Nó ngồi đợi ngoài sân á. Thế mình đi chợ về. Nó đi. Con đi kiểu gì vậy? Đi về. Vậy sao không thương cho được? Kìa mẹ kia. Hả? Mẹ con kìa. Mẹ nó nè cả nhà. Ra chơi với Mén đi con. Nhanh lên. Mén ở đây chơi với mẹ của con đi, mẹ lên lầu nha. Mẹ vô nhà. Bye chị Mén nha. Không chịu mọi người, nó muốn đi về. Ok đi, không chịu thì đi. Đi vô nhà nhanh lên.